Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Easy Vietnamese, nơi mình chia sẻ những câu chuyện đời thường, giúp các bạn luyện nghe và nâng cao khả năng tiếng Việt một cách tự nhiên nhất. Hôm nay là ngày 4 tháng 8 năm 2025. Vậy là chúng ta chỉ còn vài tháng nữa là kết thúc một năm rồi. Mình thấy thời gian trôi qua thật nhanh. Khi còn nhỏ, mình cứ thấy một năm dài lê thê. Nhưng càng lớn thì thời gian lại trôi nhanh như con thoi. Nhanh như con thoi là một thành ngữ tiếng Việt dùng để chỉ thời gian trôi rất nhanh. Giống như một con thoi dệt vải, chuyển động liên tục, không ngừng nghỉ. Nếu có thể quay về một thời điểm trong quá khứ, bạn sẽ chọn quay về khi nào? Mình đã hỏi nhiều người câu này. Có người muốn quay về tuổi thơ, lúc chưa phải đi học. Có người muốn quay lại thời mới tốt nghiệp, khi chưa lo lắng về công việc hay gia đình. Có người muốn trở về thời chưa có con nhỏ, để được tự do hơn. Nhưng câu trả lời phổ biến nhất là tôi muốn quay lại thời sinh viên. Còn mình cũng vậy. Thời sinh viên là một khoảng thời gian đáng nhớ, vui tươi và có rất nhiều trải nghiệm. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một ngày điển hình của mình khi còn là sinh viên, từ chuyện học hành, tình bạn cho đến việc làm thêm. Từ lớp 1 đến lớp 12, các bạn được gọi là học sinh. Sau khi tốt nghiệp cấp 3, nếu tiếp tục học đại học hoặc cao đẳng, thì các bạn sẽ trở thành sinh viên. Mình từng là sinh viên của trường đại học sư phạm. Các lớp học thường bắt đầu khá sớm. Có một môn học mình vẫn còn nhớ rõ. Giáo viên yêu cầu học lúc 6 giờ 30 sáng. Đối với một người thích ngủ nướng như mình, đây thật sự là một cực hình. Ngủ nướng nghĩa là ngủ dậy trễ. Cực hình nghĩa là một hình phạt rất khó chịu, rất khổ. Tuy nhiên, bây giờ nghĩ lại, chính nhờ những buổi dậy sớm đó mà mình tạo được thói quen sinh hoạt lành mạnh. Đi ngủ sớm, dậy sớm và có một ngày làm việc hiệu quả hơn. Sau khi ăn sáng, mình lái xe máy đến trường. Có hôm học ở lớp học bình thường, có hôm học ở giảng đường. Giảng đường là phòng học lớn, có thể chứa hàng trăm sinh viên. Mỗi tiết học kéo dài khoảng 45 đến 50 phút. Giữa các tiết học là giờ giải lao. Mình thường tranh thủ thời gian đó để làm bài tập, ôn lại bài cũ hoặc trò chuyện với bạn bè. Một trong những nơi gắn bó với mình thời sinh viên chính là thư viện của trường. Lúc đầu mình không hay vào thư viện vì cảm thấy học ở đó hơi buồn ngủ. Nhưng về sau, khi bắt đầu làm nghiên cứu hoặc cần một không gian yên tĩnh để ôn thi, mình dần dần yêu thích nơi này. Thư viện không chỉ là nơi mượn sách, mà còn là nơi lý tưởng để tự học, tra cứu tài liệu hoặc đơn giản là tìm một góc yên tĩnh để tập trung. Mình không ở ký túc xá, nhưng nhiều người bạn thân của mình thì có. Và chính nhờ những lần đến chơi, mình mới cảm nhận rõ cuộc sống sinh viên ở ký túc xá đặc biệt như thế nào. Ở ký túc xá, các bạn sống cùng nhau trong một phòng, có thể là 4 người, 6 người hoặc thậm chí 8 người. Dù có nhiều bất tiện như không gian nhỏ, thiếu riêng tư, nhưng bù lại, các bạn có tình bạn rất gắn bó. Bạn có đi làm thêm thời sinh viên không? Mình nghĩ làm thêm là cách rất tốt để sinh viên rèn luyện kỹ năng và tích lũy kinh nghiệm. Những bạn có kinh nghiệm làm thêm thường dễ xin việc hơn sau khi ra trường. Ngay từ năm nhất đại học, mình đã đi làm thêm. Nhờ có khả năng tiếng Anh, mình làm trợ giảng ở một trung tâm tiếng Anh và dịch bài cho một trang báo online. Từ đó mình không còn phải xin tiền tiêu vặt từ bố mẹ nữa. Mình cũng cảm thấy rất tự hào vì mình đã tự lập hơn. Vào năm 3 đại học, mình và một người bạn còn thử mở tiệm bánh ngọt. Dù sau một thời gian bọn mình phải đóng cửa tiệm vì thiếu kinh nghiệm và không đủ thời gian, nhưng đó là một trải nghiệm quý giá. Nó dạy cho mình rằng nếu muốn kinh doanh thì cần chuẩn bị kỹ càng, cả về thời gian, kỹ năng lẫn kiến thức quản lý. Nhiều người nói rằng họ gặp mối tình đầu ở đại học. Mình cũng chứng kiến rất nhiều cặp đôi bắt đầu yêu nhau từ thời sinh viên
và sau đó kết hôn. Còn mình thì sao? Mình cũng từng tìm hiểu một vài người, nhưng do khác nhau về suy nghĩ nên đều không đi xa. Thay vì hẹn hò, mình thường dành cuối tuần đi làm thêm ở trung tâm tiếng Anh. Có tuần mình làm từ 9 giờ sáng cho đến 9 giờ tối. Nói thật là mình gặp đồng nghiệp còn nhiều hơn gặp bạn bè cùng lớp. Hồi đó những công việc phổ biến với sinh viên thường là trợ giảng, gia sư, phục vụ ở quán cà phê, tiệm thức ăn nhanh hay nhà hàng, bán hàng part-time. Còn bạn thì sao? Bạn đã từng làm công việc nào vào thời sinh viên không? Bạn có bao giờ cúp học chưa? Cúp học nghĩa là không đến lớp dù có tiết học. Mình cũng từng cúp vài tiết, thường là những môn khô khan, khó hiểu. Tuy nhiên mình không dám cúp quá nhiều vì sợ bị điểm danh. Mình hỏi một người bạn rằng điều gì bạn ấy nhớ nhất thời sinh viên. Bạn ấy trả lời rằng đó là những lần đi ăn cùng bạn sau giờ học. Quán ăn của sinh viên thường bình dân, rẻ tiền nhưng lúc nào cũng vui vẻ, sôi động. Có lẽ vì tụi mình luôn tràn đầy năng lượng, có nhiều chuyện để kể và có nhiều ước mơ cho tương lai. Bây giờ, mỗi khi đi ngang qua một trường đại học, nhìn thấy nhóm sinh viên cười nói, mình lại thầm nghĩ, giá mà thời gian có thể quay lại. Vậy là hôm nay, bạn đã cùng mình quay trở lại thời sinh viên, một thời đầy kỷ niệm, tiếng cười và bài học quý giá. Còn bạn thì sao? Bạn có kỷ niệm nào đáng nhớ thời đại học không? Nếu có, đừng ngại chia sẻ với mình nhé. Mình rất muốn nghe câu chuyện của bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast hôm nay. Nếu bạn thích nội dung này, hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ podcast này cho bạn bè đang học tiếng Việt nữa nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo của Easy Vietnamese. Chào tạm biệt.